Bạn có bao giờ tự hỏi đâu là giới hạn của một trò chơi được coi là bé nhất trong Roblox chưa? Ý tôi là một trò chơi thực sự nhỏ hơn nhiều so với mức bình thường. Có rất nhiều trò chơi trong Roblox mà các nhà phát triển rảnh rỗi tạo ra với mục đích đạt được kỷ lục là trò chơi nhỏ nhất. Như trò chơi này, nó thậm chí chỉ bé bằng một khối nhỏ trong Roblox. Hay trò này, nó bé đến mức mà bạn không thể chơi một cách bình thường. Trong đó, có một game được mọi người cho rằng đó là trò chơi có kích cỡ nhỏ nhất Roblox từ trước đến nay, hoặc tự bản thân nhà phát triển đó cho là vậy. Và trong khi tạo game của mình thì đang trong lúc rảnh rỗi, tôi đã quyết định sẽ tạo ra một trò chơi bé nhất mà các bạn từng được nhìn thấy và phá vỡ kỷ lục về trò chơi nhỏ nhất Roblox từng được tạo ra. Nhưng để có thể làm được trò chơi này, chúng ta cần sự tài trợ của shop của tôi. Shop có những danh mục game Roblox hot nhất hiện nay, bao gồm trò chơi Việt Nam nổi tiếng nhất hiện tại như trò câu cá vạn cân phiên bản Roblox này đây. Damn, tôi ước một ngày nào đó mình cũng có thể làm ra được tựa game cỡ này. Và nếu bạn có nhu cầu sở hữu gamepad hay robot thì đừng quên ghé qua shop của tôi để ngay dưới phần bình luận. Để thực sự tạo ra được trò chơi bé nhất, tôi cần phải giải quyết 3 vấn đề quan trọng: kích thước của người chơi, kích thước của map chơi và phải đảm bảo nó bé nhất từ trước đến nay để có thể đạt được kỷ lục thế giới. Cái cần được ưu tiên trước là kích thước của người chơi. Vì bạn biết đấy, dù map có nhỏ đến đâu đi nữa mà người chơi lại quá to thì đâu thể nào chơi được đúng chứ. Tôi cần phải tìm cách thu nhỏ người chơi đến mức nhỏ nhất có thể. Theo những gì tôi biết thì sẽ có hai cách để biến một người chơi từ như thế này thành thế này. Thứ nhất là dùng code để thu nhỏ toàn bộ bộ phận của người chơi. Và một cách đơn giản hơn là tạo một nhân vật siêu bé rồi đặt vào vị trí này thay cho toàn bộ nhân vật. Tôi không biết Roblox cho phép người chơi có thể nhỏ nhất là bao nhiêu, nhưng cứ hãy thử trước đi đã. Tôi sẽ tạo ra một mô hình người chơi, sẽ thử thu nhỏ nó hết cỡ. Wow, như các bạn đã thấy, dù có kéo nữa, kéo mãi, nhân vật vẫn chỉ ở một mức giới hạn nào đó. Thậm chí nó còn bắt đầu xung đột các bộ phận với nhau. Mặc dù nhìn nhân vật hiện tại cũng có thể coi là rất nhỏ so với kích cỡ ban đầu, nhưng vẫn chưa thể coi là bé nhất khi mà so với các game kia. Thế nên tôi sẽ thử sử dụng một đoạn mã để thu nhỏ toàn bộ bộ phận của người chơi xem sao. Tôi sẽ thử thu nhỏ ở khoảng 0.01 đi. Nhìn nó cũng khá là nhỏ đấy chứ. Đến đây tôi đã gặp một số vấn đề. Không biết có phải là do quá nhỏ không mà hiện tại nhân vật của tôi đang bị lỗi một số về animation. Không thể nhảy nổi. Nó hơi xung đột với vật lý của game, vậy nên tôi sẽ thử điều chỉnh lại. Tôi sẽ cho trọng lực của game đâu đó khoảng 50. Và tốc độ di chuyển của người chơi là 5. Ok, tạm ổn hơn một chút rồi đấy. Nhưng liệu bạn có thắc mắc nếu cho chỉ số này thêm nhiều số 0 thì nó có thể nhỏ đến mức nào nữa? Nó thực sự không tăng nhiều so với ban đầu. Roblox đã giới hạn về mặt kỹ thuật, không cho phép nhân vật nhỏ hơn ở chỉ số 0.01. Và đây chính là rào cản của rất nhiều các game mà mọi người coi là nhỏ nhất thế giới cũng đều chỉ nằm ở mức này. Nếu tôi không thể tạo ra được nhân vật nhỏ hơn kích cỡ hiện tại thì tôi sẽ không thể nào phá được kỷ lục trò chơi nhỏ nhất Roblox. Tôi sẽ phải tìm cách để vượt qua rào cản này. Suốt những ngày sau đó, tôi đã dành thời gian để tìm hiểu cách thu nhỏ người chơi ở mức nhỏ nhất. Rồi từ ngày này qua ngày khác, mọi thứ đều không có kết quả. Chỉ đến khi một ngày đẹp trời nào đó, tôi bật máy tính của mình và vào Roblox Studio như mọi khi. Có điều gì mà tôi chưa thử ta? Trong khi đang kéo ra kéo vào mô hình R15 thì tôi chợt nhận ra bản thân mình chưa test với dạng R6. Ban đầu khi bắt tay vào làm, tôi không có ý định thử với R6 vì đây là một mô hình nhân vật cổ điển. Các bộ phận được nối với nhau bằng những logic cũ và không có chỉ số scale. Nhưng khi thử kéo mô hình này nhỏ hết cỡ, tôi lại thấy R6 hiệu quả hơn nhiều so với mô hình R15. Các bộ phận không còn bị bóp méo hay lỗi như trước. Và việc hiện tại cần làm là đổi tên model và đặt vào đây. Nếu để camera một cách bình thường thì bạn sẽ không thể nào nhìn thấy, nên tôi sẽ chỉnh nó phóng to hết cỡ. Damn, nó bé tí như một hạt đậu luôn. Nó thực sự bé hơn nhiều so với ban đầu. Nếu so sánh nó với cách thu nhỏ cũ là sử dụng R15 bằng code thì chúng ta có thể thấy sự khác biệt rõ ràng ở đây. Tại sao cách đơn giản này mà những nhà phát triển kia không nghĩ ra nhỉ? Và việc khó nhất là thu nhỏ người chơi đã hoàn thành. Bây giờ tôi chỉ đơn giản là làm một map OB thật là nhỏ. Nhưng mọi thứ chưa bao giờ là suôn sẻ. Trong quá trình tôi làm map OB, tôi đã nhận ra một sai lầm tai hại của mình.
Lý do mà các nhà phát triển khác lại chỉ dừng ở kích cỡ này. Khi tôi thu nhỏ người chơi hết cỡ, các hiện tượng xung đột trong Roblox đã bắt đầu xảy ra. Người chơi lơ lửng, va chạm không đúng và đủ các thứ. Vậy nên một trò chơi OB đơn thuần là không thể nào làm được với việc người chơi quá nhỏ ở kích cỡ này. Tôi đã thực sự đánh giá thấp thử thách này. Lúc này trong đầu tôi hiện lên hai dòng suy nghĩ: đóng máy tính lại và dẹp mẹ cái thử thách chết tiệt này đi, sau đó sửa lại kịch bản và lái sang một dạng video khác như một trò clickbait, hay là chứng minh cho các bạn thấy khả năng của con người là vô tận chỉ khi ta chưa bỏ cuộc. Và vì tôi là một YouTuber buôn làm nội dung thật nên sẽ không có chuyện đầu tiên xảy ra. Tôi lại tiếp tục ngồi về bàn làm việc. Khoan đã, tại sao phải là OB nhỉ? Tôi đã tham khảo các video trước đó của nhiều YouTuber về dạng nội dung này, và từ lúc nào đó tôi đã nhận định bản thân phải làm game OB trong trường hợp này. Tại sao chúng ta không thử với cách khác? Hợp lý. Mặc dù OB là dễ nhất nhưng chúng ta cần phải làm cái gì đó khác biệt. Đèn xanh đèn đỏ thì sao nhỉ? Nó không cần nhảy, chỉ cần di chuyển lên xuống trái phải và vẫn có map hợp với tiêu chí ban đầu mà chúng ta đưa ra. Tôi sẽ đặt một con mô hình búp bê ở đây. Nó chỉ để tượng trưng thôi. Thêm một cái cây. Nhìn map dù nhỏ nhưng cũng khá giống một trò Squid Game điển hình rồi. Đồng thời đang trong lúc làm game, tôi vô tình thấy được video này. Trước đó tôi có nghĩ thu nhỏ model R6 kia đã là nhỏ hết cỡ mà Roblox có thể làm. Nhưng người chơi trong trường hợp này đâu nhất thiết phải là một nhân vật. Thay vì lấy model R6, tôi sẽ chỉ lấy một part, thu nhỏ hết cỡ, đặt tên nó là Humanoid Root Part. Và đây là kích cỡ mới của người chơi. Nó siêu bé chỉ bằng một hạt cát. Nếu ở góc nhìn của người chơi bình thường thì bạn sẽ chẳng thể nào nhìn thấy nó. Và khi test ở map thì nó khá là phù hợp. Quay trở lại với việc cần làm là code sao cho logic game hoạt động tốt. Tôi cần tạo ra một đoạn mã để nó quản lý luật chơi. Khi đèn đỏ, lập tức cue toàn bộ người chơi nếu họ đang di chuyển, và mở đèn xanh thì mới được phép đi. Tôi cũng thêm cả các hình ảnh con búp bê để người chơi nhận thấy khi nào nên đi, khi nào nên dừng. Và để cho nó giống một game thực sự chứ không giống như những game kia, tôi sẽ thêm một bảng tính điểm vào game. Rồi, tôi sẽ thử chơi xem và cố gắng đạt ít nhất là một win. Anyway, tổng kết lại, chúng ta sẽ đánh giá liệu trò chơi của tôi có thực sự được coi là nhỏ nhất Roblox hay không. Về người chơi, như các bạn đã thấy, nó đã vô cùng nhỏ và gần như không thể nào vượt qua được ngưỡng này nữa. Trò chơi của tôi cũng đã bé hơn nhiều so với kích cỡ của một stock. Nhưng kỷ lục không thể để bản thân tôi tự trao, mà chính là các bạn, những người xem mới có quyền quyết định điều đó. Hãy comment ý kiến của bạn về trò chơi này. Liệu trò chơi của tôi có xứng đáng đạt được danh hiệu trò chơi nhỏ nhất hay chưa? Hay còn nhiều trò chơi Roblox khác ngoài kia còn nhỏ hơn mà tôi chưa biết? Cũng như đừng quên đăng ký kênh để chúng ta sớm đạt 50k sub, và hẹn gặp các bạn ở clip sau.